Có thể thuần hóa những chú sói hoang dã tàn ác thành chó nhà không? Người chăn gia súc Mông Cổ tình cờ tìm thấy một ổ chó sói con dưới đá. Người chăn gia súc lấy từng chú sói con ra, đếm thử thì có tổng cộng 3 con. Một vài chú sói con vẫn chưa mở mắt. Dựa vào kinh nghiệm mà phán đoán, hiện tại một số chú sói con chưa được 1 tháng tuổi. Nhưng tại sao xung quanh không thấy bố mẹ chúng nhỉ? Sau một hồi tìm kiếm, người chăn gia súc phát hiện một số lông rải rác xung quanh, và không xa còn có một cái hang. Đây hẳn là ổ của lũ sói con. Có lẽ chó sói mẹ đã phát hiện ra nguy hiểm, nên mới chuyển lũ sói con đến nơi khác. Họ đã đợi xung quanh rất lâu, nhưng lại không thấy bóng dáng chó sói mẹ đâu. Mọi người phỏng đoán chó sói mẹ có lẽ đã gặp phải điều bất trắc. Nếu để mặc không chăm sóc, thì mấy chó sói con này sẽ rất khó sống sót. Cuối cùng, người chú tốt bụng quyết định đem chúng về nhà nuôi. Do đường xa, người chăn gia súc chỉ còn cách nhét từng con vào túi. Người chú cũng không chắc chắn về quyết định này. Dù sao thì bản tính hoang dã của sói cũng rất mạnh mẽ. Liệu chúng có thể được thuần hóa hay không vẫn là một điều chưa biết. Không lâu sau, người chăn gia súc trở về nhà cùng vài con sói con. Trước món quà mà cha mang về, bọn trẻ tò mò kéo đến xung quanh. Người chăn gia súc cẩn thận mở túi, lấy ra vài con sói con. Những con sói con còn nhỏ chẳng khác gì những chú chó cỏ ở nhà. Cậu bé không thể chờ đợi đã cầm một con đưa cho em gái. Cô bé thì vui mừng ôm chặt 2 con nhỏ còn lại. Trong vùng núi thiếu thốn vật chất, có lẽ đây là món quà tốt nhất mà hai anh em nhận được. Lo lắng rằng những chú sói con sẽ đói bụng, vì vậy cậu bé mang một con sóc đất về để định cho lũ sói con ăn. Nhưng lũ sói con chưa được 1 tháng tuổi, chúng vẫn chưa có khả năng nhai thức ăn. Chẳng bao lâu sau, cậu bé lại bắt một bát sữa cừu tươi để cho lũ sói con. Do khu vực này không có bình sữa hay dụng cụ tương tự, cậu đành phải ép lũ sói con vào trong bát sữa. Có lẽ vì mẹ chúng không có ở bên cạnh, lũ sói con không chọn cách uống sữa một cách kháu ăn. May mắn thay, nhờ sự chăm sóc tận tình của hai anh em, chúng cuối cùng cũng may mắn sống sót. Thời gian trôi qua nhanh chóng và đã 3 tháng trôi qua, lũ sói con cũng đã lớn lên rất nhiều. Tai dựng đứng và con ngươi màu xanh là những đặc điểm riêng của loài sói. Nhưng lúc này, chúng vẫn rất hiền lành. So với chó nhà, lũ sói con trông giống như một chú cáo con hơn. Nhờ sống bên con người trong một thời gian dài, chúng đã xây dựng được tình bạn sâu sắc với cậu bé. Chỉ cần nghe thấy tiếng kêu của cậu bé, lũ sói con sẽ ngay lập tức phản ứng. Lâu nay, sói vẫn được coi là tàn bạo và lạnh lùng, nhưng theo những gì thấy được hiện tại, lũ sói con lại không có đặc điểm này. Ngoài ngoại hình ra, tính cách của chúng gần như giống với chó nhà. Vậy khi trưởng thành, sói có còn hiền lành như vậy không? Theo thời gian trôi qua, sau 1 tháng, bản năng hoang dã của sói bắt đầu dần dần xuất hiện ở lũ sói con. Một vài lũ sói con thậm chí còn hợp tác săn bắt dê trong nhà. Để tránh cho gia súc trong nhà bị tấn công, người chăn gia súc đành phải nuôi riêng chúng. Do lũ sói con từ nhỏ đã được cô gái chăm sóc, nên chúng vẫn rất ngoan ngoãn trước mặt cô gái. Nhưng đôi khi chúng cũng phơi bày mặt tàn nhẫn của mình. 1 năm sau, một vài lũ sói con đã lớn lên. Mặc dù chúng đã trưởng thành, nhưng với gia đình người chăn gia súc, chúng không có biểu hiện tấn công nào. Ngược lại, chúng còn thường thích chơi đùa cùng chủ nhân. Người chăn gia súc vốn nghĩ rằng chúng sẽ rời khỏi đây để trở về tự nhiên, nhưng có vẻ như chúng đã coi đây là nhà của mình. Mỗi lần đi săn về đều trở lại đúng giờ. Dẫu sao thì sói vẫn là sói, chúng sẽ không hoàn toàn nghe theo chỉ thị của chủ nhân như chó. Có lẽ chó sói hoang cũng biết rằng chính gia đình người chăn gia súc đã cứu mình. Xuất phát từ lòng biết ơn, chúng không chọn cách rời bỏ.